Xin chào cả nhà. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho cả nhà một loại cây kiểm trồng bầu chậu. Đó chính là cây mộng mơ. Đây là mộng mơ nè. Còn cái cây giữa này thì mình quên tên mất rồi. Bạn nào biết tên loại cây này thì comment bên dưới giúp mình cho mình biết với. Còn mấy cây này là cây mộng mơ nè. Mộng mơ thân leo bò trồng xung quanh mấy cây này cho bò xung quanh. Còn cây này thì mình quên tên mất rồi. Còn chậu này thì đang để đô la vô. Cái lá này thì là đô la. Cái dây này là dây đô la. Còn dây này là dây mộng mơ. Còn cái anh chính giữa này cũng là một loại cây kiển đó. Nhưng mà mình quên tên mất rồi. Bạn nào biết không? Cây này cái gì comment bên dưới giúp mình cho mình biết tên với. Tại vì khi sáng đi đi chợ có cô kia cho một đống về trồng luôn. Cây kiển đó mà nói tên tôi quên mất rồi. Giờ để xung quanh đây. Không nhớ tên. Mà cái anh này cũng đúng giống như cây phát tài đó ta. Wow, cái bông quá nè mấy bạn ơi. Cái bông quá nè. Cái bông nó khúc ở trên nè. Để cái này sáng mình thấy rõ. Wow, cái bông. Đây là cái bông của cây cây. Quên tên nó, không biết là tên gì. Bây giờ trồng vô chậu. Rất là đẹp luôn. Để này một chút nữa trồng vào chậu. Xong rồi đó thì mình sẽ xỏ dây vào đây. Mình sẽ xỏ mấy cái dây này vào mấy cái chậu này thì treo lên rất là dễ thương. Cái cọng dây được một chậu nữa nè rồi. Để xếp hàng này. Wow, dễ thương chưa? Mấy cái dây đô la này dễ sống lắm nha các bạn. Mấy cái mắt của ảnh gì nè là sẽ nghe dễ bám vô.
giống như mấy cái dây mộng mơ này cũng vậy nè, mấy cái ghế một ở đây nè rất là dễ sống. Các bạn cứ cho vô mấy cái chậu kiểng mà dạng như cái thân của cây kiểng cao cao đó, mình cho bò ở dưới cái mặt chậu cho nó rủ xuống rất là đẹp. Các bạn cho vô mấy cái gốc chậu gì nè, dạng này là dạng dây nó sẽ rủ xuống, còn cái thân ở giữa sẽ mọc cao lên, cái cây giữa mọc cao lên nhìn rất là đẹp, các bạn treo lên đẹp hết. Tại vì ở chính giữa chậu thì mình trồng cái cây thân đứng, còn xung quanh chậu đó mình trồng dạng thân leo rủ xuống treo lên thì rất là đẹp. Mình gắn cọng dây này vô treo lên xong thành được 8 chậu, 10 chậu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 chậu.